Rồi hello, xin chào các bạn ha. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn bài 3 là bài về khối nguồn 3V và 5V ha các bạn ha. Thì 3V 5V là cái khối nguồn VCC chính đi cấp cho tất cả các iPhone để nó hoạt động nha các bạn. Đó. Thì chúng ta phải xác định được khối nguồn 3V với 5V trước nha. Để nếu mà khi mà có những trường hợp các bạn nhận một con Vega đó, các bạn bật nguồn lên và các bạn kiểm tra, các bạn đo đạc, các bạn không thấy nó có 1.8, không thấy nó có nguồn về RAM, không thấy nó có nguồn GPU, thì các bạn đa phần các bạn đi xử lý cái nguồn 1.8 trước, đúng không? Đó. Thì trước cái phần mình xử lý 1.8 thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn xử lý cái khối nguồn 3V và 5V ha. Đó là cái nguồn nuôi cho tất cả các IC. Đó. Đâm ra là mình phải có nó trước thì những con IC kia nó có nguồn cấp thì nó mới hoạt động được nha các bạn. Rồi, trước mặt các bạn đây là một cái điển hình của một con Vega ha. Khi mà nó bị mất 3V với 5, khi mà nó bị mất 3V hoặc 5V thì nó sẽ như thế nào? Thì bình thường khối nguồn mà 12V nè, 3V với 5V thì cái khối nguồn 5V là cái khối nguồn dễ mất nhất nha các bạn nha. Tại vì cái khối nguồn 3V với 12V là cái khối nguồn được cấp từ cái khe PCI cấp lên. Thì nó tỷ lệ mất nó thấp lắm nha các bạn. Còn đối với những con Vega sau này nó sẽ có một cái con để quản lý cái khối nguồn 5V. Đó, thì cái con IC này rất dễ bị chết ha. Rồi, bây giờ trước mặt các bạn đây là một con Vega, mã này là 10603GB ha. Và điển hình của cái việc mất 5V là con Vega này bị nha các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ cấp nguồn lên nè. Mình tiến hành mình đo ha. Rồi. Mình sẽ tiến hành mình đo đạt. Đầu tiên mình sẽ kiểm tra cái khối nguồn 12V nha các bạn. Đây, cái khối nguồn 12V thì nó có nha các bạn nha. Rồi, mình sẽ đi đo chi tiết từng cuộn dây cho các bạn xem ha. Khối này nè, mất luôn nè. Rồi, đây cũng bị mất luôn nè. Khối nguồn này khối nguồn VRAM ha. Thì khối nguồn VRAM này nó cũng sẽ bị mất luôn nha các bạn. Đây. Đó, GPU cũng mất. Thì 1.8 nó cũng mất luôn. Rồi. Thì lý do tại sao mà nó bị mất cái khối nguồn tất cả các khối nguồn ở trên một con Vega. Thì đây các bạn, ngay chỗ cuộn dây này đây, đó là một cuộn dây của nguồn 5V. Thì cái cuộn dây này mình đã tháo ra sẵn rồi để cho nó mất 5V. Đó, để cho các bạn biết là khi mà con Vega nó bị mất 5V thì nó sẽ mất những cái khối nguồn gì. Đó, để mình đo lại một lần nữa ha. Thì các bạn để ý nè, 12V có nè, 12V xuống qua con chở cũng có luôn nè ha. Đó, có nghĩa là cái nguồn cấp từ khe PCI và nguồn phụ của mình nó đã có rồi. Đó, nhưng mà bây giờ bản chất vấn đề ở đây là nó bị mất khối nguồn 5V. Mà khối nguồn 5V lại là cái khối nguồn chính để cấp cho tất cả cái con IC này nó hoạt động. Đó. Rồi, thì bây giờ mình sẽ đóng con IC 5V vào lại để cho, và mình sẽ đo đạc lại cho các bạn thấy ha. Đó, theo mình cái khối nguồn 5V này nó cũng quan trọng lắm nha các bạn. Khối nguồn 5V này cực kỳ quan trọng, nó là cái nguồn nuôi cho tất cả con IC của mình. IC mà không có nguồn nuôi thì tất nhiên là tất cả các con IC nó đều không hoạt động rồi nha các bạn. Thì nó sẽ dẫn tới cái tình trạng của chúng ta đó là mất hết tất cả các khối nguồn khác ha. Rồi, sau khi mình thay những con IC này vô, mình sẽ rút chân nó lại một lần nữa ha các bạn ha. Cho nó ăn đều tất cả các chu trì ha.
Rồi sau đó mình sẽ vệ sinh nó lại. Rồi nó vẫn còn nóng ha các bạn ha, chúng ta sẽ đợi một xíu cho nó nguội. Rồi ha các bạn ha, sau khi chúng ta đợi nó nguội xong thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình cấp nguồn vào lại ha. Rồi khi mình đã cấp nguồn vào lại á thì mình đo lại chỗ cuộn dây này nè các bạn, nó đã có 5V rồi ha. Thì khi mà nó đã có 5V á thì bây giờ chúng ta đi kiểm tra những cuộn dây khác ha các bạn ha. Đây nó sẽ có được 1.8 nè. Rồi sau đó chúng ta kiểm tra nguồn VRAM nha các bạn. Đó, nguồn VRAM nó có được 1.5 nè các bạn. Rồi thì ở trên đây là cái cuộn BESVDD nè. Đó, nó cũng đã có 1V. Rồi thì bây giờ chúng ta sẽ đi kiểm tra nguồn 0.9 nữa ha. Đó, nó đã có đầy đủ lại hết tất cả các mức nguồn rồi ha. Cái nguyên nhân chính ở đây khi dẫn tới con Vega của chúng ta nó bị mất nguồn á, mất hết toàn bộ các khối nguồn á, thì là do nó bị mất 5V. Đó, thì như mình đã nói cho các bạn biết, có cái khối nguồn 5V này á là cái khối nguồn rất quan trọng nha các bạn. Nó là cái nguồn nuôi chính để cấp cho tất cả các con IC ở trên con Vega này nó hoạt động. Đó, khi mà mất áp 5V á thì chúng ta sẽ bị mất hết tất cả các khối nguồn. Đó, nên là các bạn phải đặc biệt lưu ý cái điều này nha. Khi mình nhận một con Vega sữa thì mình kiểm tra đầu tiên là chạm chập 12V, sau đó mình sẽ đi kiểm tra 3V, 5V. Xong hết rồi thì mình mới đi kiểm tra tới các nguồn thứ cấp như là POL, đó là nguồn 1.8V đó ha. Xong rồi tới nguồn RAM và nguồn GPU. Nó là cái thứ tự như vậy. Thì link những bài trước á, thì mình đã để ở dưới phần mô tả ha. Bài 1, bài 2 thì các bạn có thể vào đó các bạn xem lại. Đó. Và ở dưới mô tả này mình cũng sẽ đính kèm cái link Facebook của mình để mình các bạn mà có những cái trường hợp ca khó các bạn có thể liên hệ với mình ha. Và mình sẽ cũng có nhận sửa chữa luôn nha các bạn. Đó. Rồi khi mà nhận sửa chữa của bạn nào đó thì mình sẽ lên clip luôn để cho bạn đó biết là tại sao là bạn nó sửa không ra được cái con Vega đó ha. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong bài tiếp theo, đó là bài 4 ha. Bài 4 thì mình sẽ phân tích về cái khối nguồn POL hoặc là cái khối, được gọi là cái khối nguồn 1.8 đó các bạn. Đó. Thì video tới đây là kết thúc ha. Các bạn thấy hay và bổ ích thì các bạn cho mình xin một like, một subscribe nha các bạn. Đó, mình có để mình có động lực mình ra được nhiều video hơn ha. Rồi, xin chào tạm biệt các bạn.